thấy một vòng quay ngựa gỗ trong rừng, xin đừng cưỡi lên nó. Khi tôi còn nhỏ, mẹ tôi thường đưa tôi đi dạo sau khi bà và bạn trai cãi nhau. Chúng tôi đi dạo quanh thị trấn nhỏ của mình và cuối cùng lang thang đến công viên ở rìa thị trấn. Những chuyến đi dạo đó là một trong số ít những kỷ niệm vui vẻ thời thơ ấu của tôi. Ký ức tuổi thơ của tôi về những chuyến dạo chơi mùa hè bình dị lúc chạng vạng với tiếng dế kêu vang như thể đang cố ghi lại một tuổi thơ ít đau thương hơn. Điều kỳ lạ là tôi không thể nhớ được thời tiết hay mùa nào vào ngày mẹ tôi biến mất. Tất cả những gì tôi có thể nhớ là vòng quay ngựa gỗ. Chúng tôi tìm thấy nó ở cuối thị trấn, ngay cạnh bìa rừng. Âm nhạc kỳ diệu của vòng quay vang lên từ những con ngựa và cỗ xe bằng sứ. Nó giống như bất kỳ vòng quay ngựa gỗ nào bạn từng thấy ở hội chợ hoặc công viên giải trí. Những con ngựa và xe trượt tuyết bằng gốm cổ điển, bóng đèn rực rỡ, những bức tường tráng gương. Chỉ có điều kỳ lạ là thứ đó đứng trơ trọi ở một bãi đất trống cạnh khu rừng. Tôi đã nài nỉ mẹ cùng tôi đi một vòng. Tôi vẫn cảm thấy tội lỗi về điều đó. Vòng quay chậm lại khi chúng tôi tiến đến. Tôi tìm thấy một con ngựa trắng với bộ yên cương vàng lấp lánh. Mẹ tôi nhảy lên một con ngựa ngay cạnh tôi. Điều cuối cùng tôi nhớ về mẹ là mái tóc dài màu đỏ của bà, tung bay trong gió của vòng đu quay. Đôi môi mẹ hé mở, mỉm cười và cười lớn hơn khi vòng quay tăng tốc. Như thể mọi căng thẳng từ cuộc cãi vã vừa rồi đã tan biến. Tôi nhìn về phía trước để thấy những con ngựa và cỗ xe khác nhấp nhô lên xuống theo nhịp điệu của vòng quay. Sau đó tôi nhìn lại con ngựa của mẹ tôi và bà đã biến mất. Tôi cố gắng trèo xuống ngựa nhưng không được, vì nó quá cao, tốc độ của vòng quay càng lúc càng nhanh. Tôi nhảy khỏi con ngựa và văng ra khỏi vòng quay. Phải mất một lúc để tôi hồi phục sau cú ngã. Khi đã đứng dậy được, tôi nhìn lại vòng quay. Nó đã biến mất. Tôi chỉ còn lại một mình trong rừng. Tôi đã chờ ở cánh đồng nơi vòng quay ngựa gỗ cho đến khi trời tối. Cả mẹ tôi lẫn vòng quay đều không bao giờ xuất hiện trở lại. Tôi chưa bao giờ gặp lại mẹ một lần nào nữa. Tôi kể với cảnh sát và mọi người lớn mà tôi có thể kể về chuyện xảy ra với vòng quay ngựa gỗ. Không ai tin tôi. Mẹ tôi được xác định là mất tích. Người ta cho rằng bà đã bỏ trốn hoặc bị giết và không bao giờ được tìm thấy. Bà chỉ là một người phụ nữ gặp khó khăn trong một thị trấn nhỏ bị lãng quên. Không ai quan tâm, ngoại trừ tôi. Tuổi thơ của tôi ở trại trẻ mồ côi đúng như những gì bạn có thể nghĩ đến. Nó buồn bã, hỗn loạn và đầy tổn thương. Tuy nhiên, tôi đã vượt qua và tạo dựng được một cuộc sống khá bình thường. Tôi có một công việc tốt, ngôi nhà của riêng mình, một chú chó và hạnh phúc vào năm 29 tuổi. Rồi một đêm, tôi quyết định tìm kiếm trên Google về vòng quay ngựa gỗ và những người mất tích. Cuối cùng tôi vào Reddit và tìm thấy các bài viết về những người mất tích sau khi tìm thấy một vòng quay ngựa gỗ ở một địa điểm kỳ lạ. Sau đó, vòng quay ngựa gỗ biến mất và người đó không bao giờ quay lại. Đó là một hiện tượng. Trên toàn thế giới, có một cộng đồng trực tuyến của những người cố gắng theo dấu các vòng quay ngựa gỗ. Nếu chúng xuất hiện ở một khu vực đủ gần, họ sẽ ra ngoài để cố gắng tìm kiếm chúng, nhưng chúng hầu như luôn biến mất trước khi ai đó đến được. Tôi đã làm quen với mọi người trong nhóm. Họ đều là những người giống tôi, những người đã mất đi người thân yêu trong vòng quay. Điều duy nhất giúp hầu hết chúng tôi tỉnh táo là cộng đồng này, chia sẻ kinh nghiệm và manh mối về ai, cái gì, khi nào, ở đâu và tại sao với vòng quay ngựa gỗ. Tôi đặc biệt thân thiết với Ian, một người đàn ông trạc tuổi tôi đến từ Portland, người đã mất vị hôn thê vào một vòng quay ngựa gỗ vài năm trước. Anh ấy có hình xăm lớn của vòng quay ngựa gỗ trên cánh tay. Anh ấy đeo một chiếc vòng cổ với mặt dây chuyền hình con ngựa. Chúng tôi không sống xa nhau lắm nên đã gặp nhau vài lần. Tôi gắn bó vì sự giống nhau trong nỗi mất mát và sự lo lắng bên trong chúng tôi. Chúng tôi bắt đầu tụ tập gần như mỗi cuối tuần, cùng nhau say xỉn và trút hết nỗi buồn. Tôi cảm thấy tốt hơn khi có người để tâm sự, người thực sự hiểu được nỗi đau của tôi. Ian giống tôi đến kỳ lạ. Anh ấy thậm chí còn chia sẻ những lời bài hát mà tôi không nhớ tên. Nhưng tôi cảm thấy như thể nó đang kể về một phần cuộc đời của cả hai chúng tôi. Sự bình tĩnh của bạn thật tuyệt vời và bạn tự giữ mình rất tốt. Cho dù linh hồn bạn chỉ còn là những mảnh vụn của một chiếc vòng quay ngựa gỗ vỡ tan. Chúng tôi hát vang câu hát đó bằng tất cả sức mạnh trong phổi mình.
nhưng chúng tôi say đến nỗi không thể nhớ được bài hát đó là gì. Tôi nghĩ rằng quá trình nuôi dạy đầy hỗn loạn, hoàn toàn tập trung vào việc thành công trong cuộc sống và tìm kiếm sự ổn định đã ngăn cản tôi thực sự kết bạn. Nghe có vẻ thảm hại, nhưng mặc dù Ian và tôi chỉ đi chơi với nhau một vài lần, anh ấy đã trở thành bạn thân nhất của tôi, và điều đó thật tuyệt vời. Tôi thật sự cảm thấy đau lòng khi nói quá nhiều về tình bạn với Ian. Anh ấy giống như người anh lớn mà tôi luôn ước ao có được. Cách hoàn hảo để tóm tắt mối quan hệ của chúng tôi là một điều gì đó vẫn khiến tôi rùng mình. Một đêm nọ, tôi kể cho Ian về một trong những điều tôi nhớ mẹ tôi đã làm khi tôi còn rất nhỏ và sợ bóng tối, sợ phòng ngủ và việc đi ngủ. Bà sẽ đẩy một chiếc TV vào hành lang bên ngoài phòng ngủ của tôi và chơi những trò chơi Nintendo cũ mà bà yêu thích từ thời thơ ấu của mình, cho đến khi tôi ngủ thiếp đi. Nhạc nền Mario cũ đó vẫn xoa dịu tôi như thể không gì thay thế được. Một đêm nọ, sau khi tôi nói tôi lại bị khó ngủ, cảm thấy sợ hãi những thứ mông lung, Ian ghé thăm vào cuối tuần đó với chiếc PlayStation của anh ấy, đặt nó trong phòng khách bên ngoài phòng tôi và chơi đến tận khuya. Anh ấy quay lại trong tuần và làm điều tương tự trong vài đêm. Anh ấy thậm chí còn chơi những trò chơi Mario cũ để giúp tôi cảm thấy dịu đi. Một chiếc vòng xoay đã được phát hiện gần tôi vài tháng sau khi tôi tham gia nhóm. Ian và tôi lái xe đến đó vào lúc nửa đêm. Một số thành viên khác trong nhóm cũng ở đủ gần để cùng tham gia. Chúng tôi thấy vòng quay đang quay và phát ra bài hát kỳ lạ của nó khi mặt trời mọc trên cánh đồng lúa mì. Chúng tôi chạy ra chiếc vòng quay và nhảy lên. Vòng quay tăng tốc chóng mặt và chẳng mấy chốc, chúng tôi đã quay nhanh đến mức gần như không thể bám giữ được nữa. Đầu óc tôi bắt đầu rơi vào trạng thái mê man. Nó bắt đầu trống rỗng và tôi cứ quay cuồng. Những suy nghĩ sâu thẳm và đen tối làm tê liệt tâm trí tôi. Đột nhiên, tôi muốn ở lại trên vòng quay ngựa gỗ. Tôi muốn nó mang tôi quay tròn mãi mãi. Cuộc sống của tôi vốn đã luôn lạnh lẽo và buồn bã. Tôi buông tay khỏi cây cột trụ đang bám và để vòng quay tự vận hành. Tôi lạc lối trong vòng xoay một vài khoảnh khắc. Sau đó tôi cảm thấy cánh tay mình bị giật ra. Tôi thấy mình nằm trên mặt đất cạnh chiếc vòng quay. Hay nói đúng hơn là nơi chiếc vòng quay từng tồn tại. Nó đã biến mất. Các thành viên khác trong nhóm đã kéo tôi ra ngoài. Họ nói rằng họ nhìn thấy tôi trong trạng thái mê man và kéo tôi ra ngoài ngay trước khi vòng quay biến mất. Nhưng có một người trong chúng tôi đã không thoát ra kịp. Đó là Ian. Cả nhóm ở lại cánh đồng nơi chiếc vòng xoay đã từng, chán nản và cầu nguyện Ian sẽ xuất hiện. Nhưng điều đó không xảy ra. Tôi là người cuối cùng ở lại đó, cho đến khi chủ sở hữu gọi cảnh sát. Cuối cùng, tôi rời đi, tan nát. Tôi không thể nào chấp nhận được việc mất Ian, nhưng cuối cùng, cũng giống như chuyện đã xảy ra với mẹ, tôi phải tiếp tục cuộc sống của mình. Rồi một đêm nọ, tôi trở về nhà và tìm thấy thứ gì đó trên tấm thảm trước cửa nhà. Đó là một con ngựa nhỏ bằng bạc, một trong những con ngựa từ chiếc vòng cổ của Ian. Ian vẫn còn ở ngoài đó. Ian xuất hiện ở nhà tôi vào một đêm nọ. Tôi ôm anh ấy thật chặt. Sau đó tôi hỏi về chuyện gì đã xảy ra. Anh ấy không chắc chuyện đó xảy ra như thế nào, nhưng anh ấy biết chuyện gì đã xảy ra và biết những vòng quay ngựa gỗ đó là gì. Theo anh ấy, vòng quay ngựa gỗ là một cái bẫy từ địa ngục. Chúng trồi lên từ dưới lòng đất như một cách để dụ dỗ mọi người xuống với sân chơi của quỷ dữ. Ian nói anh ấy phát hiện ra khi bị kéo xuống đó. Những gì vòng quay đã làm là khiến bạn rơi vào trạng thái mê man và tiêm vào não bạn những suy nghĩ tiêu cực, tuyệt vọng. Nó khiến bạn mắc kẹt ở đó để rồi kéo bạn xuống địa ngục. Anh ấy nói rằng những vòng quay ngựa gỗ nhắm vào những người đang tuyệt vọng. Chúng có thể cảm nhận được điều đó trong không khí, và đó là lý do chúng xuất hiện ở những nơi ngẫu nhiên. Một đoạn trong bài độc thoại của Ian mà anh ấy nói với đôi mắt đẫm lệ đã khắc sâu vào tâm trí tôi. Cậu biết không, vòng quay ngựa gỗ luôn khiến cậu liên tưởng đến những điều tích cực, hội chợ, lễ hội. Nó tươi sáng và lấp lánh, nhưng nếu cậu nhìn kỹ thì chẳng có gì giống như vậy cả. Hãy nhìn những con ngựa và những nụ cười vặn vẹo, méo mó của chúng. Những tấm kính phản chiếu. Nó chỉ thật kỳ diệu nếu cậu thích những gì cậu thấy trong đó. Một nửa số đèn luôn bị hỏng và cháy, và âm nhạc.
Đó là những bài hát được viết bởi những người vô diện, vô danh đã chết cách đây hàng ngàn năm rồi. Cậu có biết không? Ian giải thích. Chắc chắn rồi, nhưng làm sao anh ta thoát ra được? Anh ấy đã chiến đấu, anh ấy bị hút xuống trong vài phút, nhưng anh ấy vẫn tiếp tục chiến đấu với những suy nghĩ vô vọng và tiêu cực trong đầu để có thể tự mình thoát ra. Tôi không chắc mình có tin anh ấy không. Anh ấy dường như rất tuyệt vọng và tiêu cực khi ngồi trên sàn căn hộ của tôi. Có điều gì đó không ổn về An. Anh ấy không còn là chính mình nữa. Anh ấy trông như đang phê thuốc, như thể anh ấy không thực sự ở đó. Tôi đổi chủ đề và chỉ nói chuyện với anh ấy về cuộc sống suốt đêm. Tôi có cảm giác có thể tôi sẽ không bao giờ được gặp lại anh ấy nữa. Anh ấy trông yếu đuối, như thể anh ấy không thể tự mình đứng thẳng lên được nữa. Tôi gần như không thể nhìn vào anh ấy. Đêm đó, tôi nhắc anh ấy về chiếc máy game PlayStation mà anh đã để quên khi anh đến vào lần trước. Hy vọng anh ấy sẽ ở lại và chơi nó. Anh ấy ôm tôi một cách yếu ớt nhất mà tôi từng cảm nhận và bước ra ngoài mà không mang theo chiếc máy chơi game. Vài tháng sau, một vòng quay ngựa gỗ được phát hiện không xa nhà tôi. Tôi chạy ra đó nhanh nhất có thể. Tôi tìm thấy vòng quay ngựa gỗ ở rìa những tảng đá trên một bãi biển hoang vắng. Nó đang vẫy gọi tôi trong ánh hoàng hôn. Tôi đã kết thúc mình trên vòng quay ngựa gỗ. Tôi thậm chí không thể nhớ được mình đã làm điều đó như thế nào. Vòng quay làm tôi xoay tròn và tôi cảm thấy não mình trôi vào trạng thái mê man quen thuộc. Tôi bắt đầu nghĩ về ngày đó khi nó cướp mẹ tôi đi. Tôi nghe cơ thể mình trở nên nhẹ bẫng. Tôi thấy thế giới xung quanh quay cuồng trong bóng tối. Tôi cảm thấy mọi thứ quanh mình sụp đổ. Tôi chỉ có thể cảm nhận được không khí xung quanh. Sau đó tôi nghe thấy một giọng nói quen thuộc mà tôi đã không còn được nghe từ rất lâu. Giọng nói nhẹ nhàng của mẹ tôi phát ra từ hư không. Con đã đi đâu? Thế giới xung quanh tôi bừng sáng và một khung cảnh bắt đầu hiện rõ. Tôi nghe thấy tiếng dế kêu hòa vào giọng nói của mẹ khi tôi gần như bị lóa mắt bởi ánh sáng xung quanh. Con sẽ về nhà chứ? Thế giới trở lại rõ ràng khi mẹ tôi kết thúc câu hỏi. Chúng tôi đang ở cánh đồng nơi vòng quay ngựa gỗ đã từng tồn tại, nhưng giờ đây nó đã không còn ở đó nữa. Tôi muốn lao vào vòng tay của mẹ, nhưng tôi cũng rất cảnh giác. Nếu Anne nói đúng thì sao? Lỡ như đây là một trò lừa đảo hiểm ác, trò chơi của quỷ dữ thì sao? Tôi cảm thấy mẹ nắm lấy tay tôi và nhìn thấy thế giới xung quanh chúng tôi bắt đầu biến đổi lần nữa, bắt đầu xoay tròn và di chuyển vòng quanh, giống như chúng tôi lại đang cưỡi trên vòng quay ngựa gỗ. Thời gian trôi qua, tôi không thể xác định đó là 5 giây hay 5 giờ. Tôi cảm thấy một cơn gió lướt qua và lấy lại được hơi thở. Tôi đã trở lại trên vòng quay ngựa gỗ. Tôi nhìn vào bức tường tráng gương bên trái và thấy mình trở về năm tôi 4 tuổi một lần nữa, đang ngồi trên yên con ngựa trắng. Sau đó, tôi nhìn sang bên phải và thấy mẹ tôi đang đứng ngoài cánh đồng, mặc cùng một chiếc váy như ngày hôm đó. Điều tiếp theo là hiển nhiên. Tôi xuống khỏi vòng quay ngựa gỗ và bước vào vòng tay chờ đợi của mẹ. Bây giờ bạn có thể tự hỏi tôi đang ở đâu vào thời điểm đó. Với vẻ ngoài của một đứa trẻ 4 tuổi, nhưng tôi có sự khôn ngoan và khả năng tư duy của một người đã sống 29 năm. Mọi người nghĩ rằng tôi là một thiên tài. Tuy nhiên, tôi cảm thấy mình không thể ở lại. Cảm giác rất không ổn. Tôi cảm thấy như một du khách. Tôi đang sống trong quá khứ. Tôi thậm chí còn không có internet. Sau vài tháng, tôi phải đi. Tôi cảm thấy mẹ tôi có thể cảm nhận được điều đó và dành nhiều thời gian nhất có thể cho tôi, ôm tôi chặt hơn một chút. Lần này, tôi chắc chắn nói lời tạm biệt với mẹ. Chúng tôi đã có một buổi tối tuyệt vời. Tôi đã nghĩ đến việc nói về vòng quay ngựa gỗ. Liệu mẹ có nhận thức được mọi thứ đang xảy ra hay không? Tôi đã kìm nén ý muốn đó. Tôi không muốn phá hỏng khoảnh khắc đẹp đẽ của cuộc trò chuyện giữa chúng tôi trong mảnh thực tế, nhỏ bé dễ chịu đó. Sau đó, tôi lẻn ra ngoài vào lúc nửa đêm. Vòng quay ngựa gỗ đang ở rìa thị trấn chờ đợi tôi. Vòng đu quay đưa tôi trở về với thực tại ban đầu. Tôi cảm thấy như cuối cùng tôi đã có thể vượt qua được một phần của nỗi đau 25 năm trước khi tôi quay lại vòng quay ngựa gỗ. Tôi không thể nói rằng mình hạnh phúc, nhưng tôi hài lòng. Tôi đã kể cho nhóm nghiên cứu về vòng quay ngựa gỗ tất cả những gì đã xảy ra và rằng tôi cần phải ngưng hoạt động một thời gian. Sau đó, tôi bắt đầu ngứa ngáy.
Tôi bắt đầu theo dõi nơi các vòng quay ngựa gỗ xuất hiện, chờ đợi để tìm một cái gần mình. Và tôi đã tìm thấy một cái. Tôi đã đến vòng quay ngựa gỗ kịp thời. Nó được giấu trong một khu công nghiệp bỏ hoang. Điểm khác biệt là lần này vòng quay ngựa gỗ không hoạt động. Nó đứng yên và tối tăm. Tôi hầu như không thể nhìn thấy nó trong bóng tối nhập nhoạng. Tôi giữ khoảng cách vì không thích việc nó trông tối tăm và hỏng hóc. Sau đó, tôi thấy một người bước ra từ vòng quay ngựa gỗ. Một bóng dáng mờ ảo. Những ánh đèn của vòng quay ngựa gỗ lóe sáng trong giây lát khi người đó bước ra khỏi chiếc vòng quay. Trong ánh sáng lóe lên từ vòng quay ngựa gỗ, tôi thấy đó là mẹ tôi. Mẹ tôi trông vẫn giống như khi tôi nhìn thấy bà lần cuối, trước khi tôi rời khỏi thế giới của bà trên vòng quay ngựa gỗ. Chỉ nhìn thấy bà thôi cũng đủ để khiến tôi có cảm giác nôn nao trong dạ dày. Chúng tôi ôm nhau trước vòng quay ngựa gỗ và tôi vẫn để ý đến nó, vẫn bị ám ảnh bởi việc nó ngừng hoạt động tối tăm và im lìm. Cảm giác như có một mối nguy hiểm nào đó trong không khí mà tôi có thể cảm nhận được. Có điều gì đó không ổn. Điều này được xác nhận bởi cái ôm nhẹ nhàng của mẹ tôi. Tôi cảm nhận được bà đang vội. Cơ thể bà căng thẳng và gồng lên. Có chuyện gì vậy mẹ? Tôi hỏi khi nhìn thấy những giọt nước mắt trong mắt bà. Có thứ gì đó đang bám theo mẹ. Mẹ tôi cố gắng kìm nén cảm xúc để nói thành lời. Nó xuất hiện sau khi con quay lại và bây giờ nó không để mẹ yên. Thứ gì đó là thứ gì ạ? Tôi hỏi. Những suy nghĩ đua nhau trong đầu tôi bị cắt ngang bởi tiếng kêu máy móc. Tôi nhìn sang và thấy vòng quay ngựa gỗ đang chuyển động bên cạnh chúng tôi. Ánh đèn nhấp nháy sống động và chiếu sáng cả khu vực. Tôi nhìn chằm chằm vào vòng quay ngựa gỗ khi nó bắt đầu tăng tốc. Tôi nhanh chóng bị mê hoặc và đứng bất động. Tôi nhìn thấy một thứ khác bắt đầu sống dậy trên vòng quay. Đó là hình bóng của một người. Một người cao lớn, một người đang tiến thẳng về phía chúng tôi. Người đó rời khỏi vòng quay ngựa gỗ và bước nhanh trên nền sỏi tới bên cạnh chúng tôi. Tôi cảm thấy mẹ giật mạnh cánh tay và kéo tôi đi, giúp tôi thoát khỏi trạng thái bần thần tê liệt. Nhưng trước đó tôi đã kịp nhìn rõ người đã bước ra từ vòng quay ngựa gỗ. Người đó trông giống Ian, nhưng không phải anh ấy. Đó là một chàng trai trẻ. Thần thái khá giống với Ian như mái tóc đen, nét mặt u uất. Có những hình xăm nhưng cao hơn và hình xăm cũng khác. Có điều gì đó đen tối và bi thảm tỏa ra từ anh ta. Tôi có thể cảm nhận được nó từ khoảng cách 20 mét. Anh ta không có vẻ thiện chí. Tôi chạy ra khỏi khu công nghiệp và mẹ tôi theo sau. Chúng tôi chạy đến rìa khu đất và thở hổn hển trước khi tôi ngoái đầu nhìn lại. Người đàn ông có hào quang khí đen ở ngay sau chúng tôi. Anh ta đưa tay về phía chúng tôi khi tôi cố gắng mở cánh cửa dẫn ra sân. Tôi nhìn vào tay anh ta và bị mê hoặc. Da anh ta phát ra ánh sáng vàng rực rỡ, giống như những chiếc đèn trên vòng quay ngựa gỗ. Tôi nhìn vào mắt anh ta và thấy con ngươi của anh ta quay vòng như một vòng quay thôi miên, du ngủ. Giống như anh ta là một vòng quay ngựa gỗ bằng xương bằng thịt. Tôi suýt bị cuốn vào lần nữa. Mẹ tôi đã kéo tôi ra. Mẹ kéo chúng tôi ra khỏi sân và chui vào xe của tôi. Tôi nổ máy và phóng đi trong đêm tối. Tôi lái xe đi xa hơn trên con đường. Đừng về nhà, mẹ tôi nói thêm. Hắn sẽ đi theo dấu chúng ta. Vậy chúng ta phải đi đâu? Tôi hỏi lại. Cứ lái đi xa hết mức có thể thôi, mẹ tôi gợi ý. Tôi làm theo những gì mẹ bảo và bà cũng giải thích về những gì đang xảy ra trong lúc chúng tôi lái xe trên đường. Ian đã đúng. Vòng quay ngựa gỗ kéo bạn xuống. Mẹ tôi không gọi nó nơi đó là địa ngục, chỉ là một nơi mà bạn không muốn đến. Tràn ngập bóng tối và nó không bao giờ dừng lại, không ngừng tăng lên. Đó là một cái ác bất tận và mẹ đã trở thành nạn nhân. Bà hy vọng tôi sẽ không như vậy, nhưng tôi đã vượt qua những ngày đó và quay lại tìm mẹ. Chúng tôi đã có chút ánh sáng. Chúng tôi đã có những ngày tốt đẹp. Điều đó đã tạo ra những khác biệt gì? Những gì mẹ nói đã in sâu vào tâm trí tôi. Một vòng quay ngựa gỗ là thứ mà con muốn nó trở thành. Nó có thể quay rất nhanh hoặc rất chậm tùy thuộc vào con là ai. Nó có thể nhàm chán, nó có thể vui vẻ, nó có thể gây mất phương hướng, nhưng con phải biến nó thành thứ con muốn. Nó có thể quay đủ chậm để con bước xuống bất cứ khi nào con muốn, nhưng phải cẩn thận. Nếu con bước lên vòng quay với những cảm giác tiêu cực,
nó có thể làm con buồn nôn. Nếu con bước lên với niềm vui, nó có thể khiến con hạnh phúc hơn, mẹ tôi giải thích. Vậy nó đã là gì đối mẹ? Tôi hỏi. Mẹ đã lạc lối khi bước lên vòng quay ngựa gỗ đó. Mẹ không biết nó là gì và nó đã đưa mẹ đến những nơi mà mẹ sẽ không bao giờ nói với con. Nó hoàn toàn thay đổi con người mẹ, nhưng mẹ luôn có hy vọng rằng một ngày nào đó nó sẽ đưa mẹ quay trở lại với con. Bất kể vòng quay đó nhanh hay tối tăm đến mức nào, mẹ tôi nói rồi nhìn tôi với đôi mắt ám ảnh. Vậy tại sao mẹ không thể ở lại? Tôi hỏi. Bởi vì bóng tối đó sẽ luôn bám theo mẹ. Mẹ không thể thoát khỏi nó. Mẹ xin lỗi, mẹ trả lời. Mẹ tôi giải thích thêm rằng bà rất kinh hoàng khi tôi xuất hiện trong thực tại của bà. Biết rằng điều đó có nghĩa là tôi đã đi qua một vòng quay ngựa gỗ. Nhưng lúc đó đã quá muộn. Bà biết rằng cuối cùng sẽ phải bảo vệ tôi như thế này, nên bà chỉ cố gắng tận hưởng khoảng thời gian đó trước khi tôi rời đi. Tôi cũng may mắn vì mẹ đã bảo vệ tôi khi tôi đang trên vòng quay và cả khi tôi không ở trên đó. Mẹ tôi giải thích rằng đây không phải là lần đầu tiên bà ra khỏi vòng quay ngựa gỗ để giúp tôi. Những bóng đen bên trong đã từng tìm kiếm tôi, thoát ra ngoài và cố lôi kéo tôi xuống. Nhưng mẹ tôi đã đi theo chúng ra ngoài và giữ chúng tránh xa tôi. Tôi có thể cảm nhận được điều đó. Tôi nghĩ về những lần trong nhiều năm qua, tôi cảm nhận được như mẹ tôi vẫn ở đâu đó gần bên. Có lần tôi nghĩ mình nghe thấy giọng nói của bà bên ngoài phòng ngủ. Tôi nghĩ đó thực sự là bà ấy, bảo vệ tôi. Và bây giờ mẹ lại đang ở đây, làm điều đó một lần nữa. Vậy mẹ đang bảo vệ tôi khỏi điều gì? Hẳn là những kẻ sử dụng vòng xoay ngựa gỗ để vận chuyển và bắt cóc những người giống như tôi. Chúng biết rằng có những người đang cố gắng tìm kiếm người thân đã mất trong vòng xoay ngựa gỗ. Chúng biết rằng chúng tôi là mục tiêu dễ dàng. Đó chính là những kẻ đang đuổi theo chúng tôi lúc này. Và cách duy nhất để khiến chúng dừng lại là chờ cho đến khi chúng hết thời gian. Chúng chỉ có thể ra khỏi vòng quay ngựa gỗ trong một khoảng thời gian nhất định trước khi phải quay lại. Không có giới hạn thời gian cụ thể, nhưng chúng có thể cảm nhận được khi nào cần quay lại và cuối cùng sẽ rút lui. Tôi nhìn thấy ánh đèn sáng rực xuất hiện trong gương chiếu hậu. Không cần phải hỏi tôi cũng biết, tôi có thể cảm nhận được đó là hắn. Những chiếc đèn lao nhanh về phía chúng tôi từ đằng sau, mặc dù tôi đã đạp ga chiếc xe hơi cũ kỹ của mình hết cỡ. Tôi cảm thấy bàn tay mẹ nhẹ nhàng đặt lên tay phải của tôi đang nắm vô lăng. Tôi nhìn sang và thấy nước mắt chảy dài trên đôi gò má của bà. Tôi dõi theo ánh mắt đau buồn đó ra cánh đồng cạnh chúng tôi. Xa xa, tôi có thể nhìn thấy ánh đèn của một vòng quay ngựa gỗ đang chiếu sáng. Tôi cảm thấy bàn tay mẹ siết chặt tay tôi hơn một chút. Một ngày nào đó, mẹ sẽ phải quay lại. Mẹ tôi nói trước khi tôi nghe thấy tiếng cửa bên ghế phụ mở ra. Tôi nhìn sang và thấy mẹ tôi nhảy ra khỏi xe. Tôi đang chạy với tốc độ ít nhất phải đến 80 dặm một giờ. Tôi thấy mẹ lăn tròn trong bóng tối mờ mịt chỉ một lúc trước khi tôi nhìn lại phía trước. Mọi tế bào trong cơ thể tôi đều muốn đạp phanh và quay lại giúp mẹ. Ngoại trừ những tế bào trong não tôi, chúng biết đó là tự sát. Thay vào đó, tôi nhìn ra vòng quay ngựa gỗ bây giờ đã gần hơn nhiều. Rồi tôi nhìn lại vào gương chiếu hậu và thấy những chiếc đèn phía sau đã bị bỏ lại xa hơn trước. Điều duy nhất còn lại với tôi là âm thanh mờ nhạt của vòng quay ngựa gỗ vang lên trong tai khi tôi lái xe vào màn đêm tăm tối. Nhiều tháng đã trôi qua kể từ sự cố cuối cùng với vòng quay ngựa gỗ và mẹ tôi. Tôi cố tình không tìm kiếm thông tin gì về chúng trên mạng nữa. Giờ tôi chỉ đang tận hưởng cuộc sống của mình. Tôi cố gắng không nghĩ về chuyện đó, nhưng đôi khi không thể tránh khỏi. Hôm nay tôi thực sự ngồi xuống để viết cho xong câu chuyện này vì tôi đã đi dạo quanh khu phố của mình vào một ngày mùa xuân tuyệt đẹp. Tôi nghe thấy tiếng nhạc vòng quay ngựa gỗ vang lên từ xa khi tôi đi bộ trên đường. Tôi không thể không đuổi theo âm thanh đó, di chuyển nhanh hơn bình thường. Tôi tự hỏi liệu mình có gặp lại mẹ không? Hay gặp lại gã đàn ông trẻ tuổi với hào quang đen tối muốn kéo tôi xuống cùng hắn không? Tôi đã không gặp họ. Những gì tôi tìm thấy là một chiếc xe bán kem đang phát ra giai điệu du dương vào một ngày tươi đẹp. Lần đầu tiên sau một thời gian dài, tôi bật cười thật to, rồi mỉm cười và bước đi.